Chẳng sửa lại cách play cách chơi rất rất hay. Các bạn nào mà biết chơi rồi á coi giải chiến được rồi. Còn các bạn nào chưa biết chơi game này thì mình sẽ để cái link mô tả nha. Thì các bạn có thể đứa nào người nào mà có lớp rồi á thì mới nhập cái đó vào. Chứ mà ở trong các chết thôi thì các bạn phải là hay mà bạn thắng trục chặt rồi thì level 27 rồi chơi lâu á chơi mấy người chỉ chơi có thôi. Có một bạn wow, die every time. What? Anh nhồi. Coi lại đó, nhồi cái tương. Trời ơi, nhồi. Rồi. Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít, kẻ xấu thì nhiều, nghịch cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió chậm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Thế xíu khi mà ước mơ vẫn nhiều, từng muốn thế giới sẽ đổi thay Việt Nam, nhưng sao hôm nay con người khác xưa rất nhiều, một ước muốn với những khát khao này còn đâu. Mất gì đây? Chứ không có cái phố thì sao rồi mất tích rồi. Thì nó dễ cái gì cái sao được phải thời gian để là có thể gì rồi đó. Tự nhiên đó cái tên là bắt cua hơi ít cho đi xe rồi đây rồi. Vừa bấm nút cái sao lên sụp bát cô gỗ lắm còn Anh ôm không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn, kiên cường đứng dậy không đầu hàng, vượt qua thử thách và gian nan, dù cho muôn ngàn khó khăn phía trước nhưng quyết không lùi bước. Mọi kẻ gian tà chính chúng là người phải lùi trước. Người nào sẽ tư duy á thì có hết nhỏ đâu. Rồi luôn. Rồi đây là mắt mới nha. Thì mắt này đã cập nhật rất là nhiều. Mắt mới là thấy. Chứ không phải đi lên đây mới được. Sao lâu như vậy chưa? Ha cái lỗ con nhiều rồi được cay.
rồi. Lên lên nọ. Pro player thế bro 100% nó lại sao là pro player con như là sao bạn sẽ trở thành pro player trong con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít kẻ xấu thì nhiều, nghịch cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió chậm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Lúc bé xíu khi mà ước mơ vẫn nhiều, từng muốn thế giới sẽ đổi thay vì ta, nhưng sao hôm nay con người khác rất nhiều, một với những khát khao này còn đâu. Kia tất không nào xưa xả quân Lại cứ thế giới thoát ra những kẻ thù gian tà, mấy bóng bóng tối quy ra sức mơ yêu đùa, ngoài kia bao nhiêu giấc mơ vẫn đang chờ mong anh cùng trong chúng ta. ta đã lấy được những cái chú con đã rồi hơi tiếc rồi như vậy bữa Anh hùng không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn, kiên cường đứng dậy không đầu hàng, vượt qua thử thách và gian nan, dù cho muôn ngàn khó khăn phía trước nhất quyết không lùi bước. Chiến thắng mọi kẻ gian tà, chính chúng là người phải lùi trước. Tôi mơ một giấc mơ anh hùng được nắm lấy chiến thắng cuối đời trần gian. Hôm nay bao anh hùng không thể hoành, chìm đắm với thế giới những chiến binh hai oxy nó làm hết á thì nó sẽ bị lửa cái vậy nó trên bờ nhân nó sẽ bị chết chút thì nó có thể là xong nhớ tập biết là việc rồi ok bắt thì thôi bắt đi lên sao lắm và đó thì chính là kiểu đó là phát lên là một là thắng hết á hồi nãy còn Ford Center bao nhiêu nó thắng rồi thích luôn Ford City Survivor luôn rồi thì có cái từ cái này chết đó là cái không mất rồi đúng rồi rồi mắt mới chắc con mắt này mình thuộc
Giờ cô rồi tới sao nó dẫn rồi. Ai đó à. Đi tới đó. Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay. Rồi luôn. Vãi. Đi xuống đi lái cái to đi. Vui đùa cùng gió chậm ngàn mây, tung hoành Ui, thiên hạ cái giúp đỡ mọi cớp, người mất chính là giấc mơ của tôi đây. Nhưng mắt thì lâu rồi. Nhưng sao hôm nay con người khác xưa thật nhiều. Một môn với những khát khao Biết là con người nước axit á, nước axit bạc kẹo. Đây hơi nói về hơi hơn hả? Tấm tăng á, cái đống hoa này lại á. Hả? Cái gì đây? Nó thì quá trời luôn. Cái mắt lại mà cũng nhìn được luôn nha. Cái mắt đó, đây là mắt đó. Đó thì nó là cái này nó sẽ có ông có gì nữa thì mình đấy ôi có cái gì anh không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn, kiên cường đứng dậy không đầu hàng qua thử thách và gian nan, suốt chừng một ngàn khó khăn phía trước nhất vẫn không lùi bước, chiến thắng mọi kẻ gian tà, chính chúng là người phải lùi trước. má thấy con người nữa Giấc mơ anh hùng được nắm lấy chiến thắng cuối đời trần gian. Hôm nay bao anh hùng khắp nơi tung hoành, chìm đắm các bạn vô ra nhớ lưu ý như cái thắng này vô ra các bạn cứ đi kiểu mình là pha power hả? Đúng rồi, đúng rồi, đừng có bắn nước để cho người ta bắn nước thôi. Cua lát luôn rồi, mình sẽ kích 300 người. Cái này là đi theo mình nhé. Coi sao mình nó là rồi luôn bị gì để chút ra thì mình để cho cái mát này lên để ra chút ra. Thì video quay trở lại thì nó chết nhất rồi. Đó biết sao nha, cái này chạy qua cầu này thích chết. Cái kia nó tự động chạy luôn. Còn đây bắn nó tự động chạy. Rồi cái kia nó ngược cái tự động chạy. Không biết gì sao.
Đại lý bấm tường. Coi lại đại lý. Đại lý không bấm tường. Lấy bấm tường. Rồi chết. Cùng gió chậm ngàn mây tung hoành thiên hạ giúp đấy đi tới đây nè. Coi up to play nhé. Quả cho kỹ chặt đi. Với lại nhập rồi biết con rồi biết rồi luôn chết. Sắp vô rồi. Rồi luôn sắp cho vô. Tưởng nó chặn lại. Anh hùng không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn. Bớt tôi tua. Ủa chúng hỏi là sao? Hỏi hả? Chiến thắng mọi kẻ gian tà, chính chúng là người phải lùi trước. Đêm qua tôi mơ một giấc mơ anh hùng, được nắm lấy chiến thắng cuối đời trần gian. Quên. Mình nói nè. Trong cái game thì mình mất bao nhiêu khi? Để mình nói cho mỗi lần một cái mất bao nhiêu khi? Thì chắc rồi chắc mình sẽ lấy. Trượt vô cái là té. Thấy chưa? Tôi lát sườn khôi. Chưa đây chơi lại lát chưa? Mình có thể được ra chút chỗ cái rồi. Ở chút chỗ đi sạch. Luôn. Yeah. Tôi đó trở hợp vô rồi. Coi lại cái đáy đi một chút để chơi. Rồi, bây giờ mấy cái đống á. Alright, cái này được cái bị chặt lại rồi. Té trời ơi, làm gì vậy Dũng Phi? Yeah. Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít, kẻ xấu thì nhiều, nghịch cảnh giả vờ nhưng không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió chậm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Lúc thế xíu khi mà ước mơ vẫn nhiều, từng một thế giới sẽ đổi thay vì ta, nhưng sao hôm nay con người khác xưa thật nhiều, một ước muốn với những khát khao này còn đâu.
Rồi luôn. Nghe khó hả? Insta là không quay rồi. Còn mình Insta đó là 4 Quay. rõ ràng luôn. Hồi nãy nó đứng một cái. Nó đứng một cái đợi một hồi sao cái bé đi nãy giờ ngoài rồi sự kiên rồi đó cái độ lát cái đó khó rồi đó. Ấy. Hay quá rồi lên là cái thôi gì quá trời. rồi sao rồi bây giờ lên không được bực quá Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít kẻ xấu thì nhiều, nghịch cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió chạm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Lúc bé xíu khi mà ước mơ vẫn nhiều, từng muốn thế giới sẽ đổi thay vì ta, nhưng sao hôm nay con người khác xưa rất nhiều, một ước muốn với những khát khao này còn đâu. Giải cứu thế giới thoát ra những kẻ thù giặc hà. Let me just see. Không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn, kiên cường đứng dậy không đầu hàng, vượt qua thử thách và gian nan, dù cho muôn ngàn khó khăn phía trước nhất quyết không lùi bước. Chiến thắng mọi kẻ gian tà chắc chúng là người phải lùi trước. Đêm qua tôi mơ một giấc mơ anh hùng, được nắm lấy chiến thắng cuối đời chân gian. Yes. Yes. Rồi. Sao cái gì nè nhí? Wow. Vui kỳ đó. Rồi luôn. Mà tôi lời gì được chứ ra quá trình. Yes. Tôi là nhất. Tôi là nhất. Rồi luôn. Thì tôi là nhất rồi phải không?
Hacker. Để dùng phần mềm hacker coi. Để. Cái bóng bị rồi luôn, té rồi. Rồi luôn, chết ngắt luôn, Bảo Chi ơi. Vậy, chết chắc luôn rồi. Bảo Chi à. Gì nó? Blaming. Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít kẻ xấu thì nhiều, người cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió chậm ngàn mây, tung hoành thiên hạ. Tôi nhớ con xuống la qua mà ủa sao kỳ à. What? Hacker. Còn mình hacker có khác. Hay mình hacker có khác. Còn mình hacker có khác luôn. What? Right. Vãi phần mềm là có khác. Vãi phần mềm hacker là có khác. Này vậy nè nha. Đây là phần mềm hacker đó. Cái kìa. Đâu có cái gì đâu. Nhưng mà có phần mềm hacker bị lỗi. Nữa hả? Bởi vì nó tùy tên nữa hả? Tùy tên nữa hả? Anh hùng không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con người bạn, kiên cường đứng dậy không đầu hàng, vượt qua thử thách và gian nan, dù cho muôn ngàn khó khăn phía trước nhất quyết không. Bảo Di 304. Chiến thắng mọi kẻ gian tà, chính chúng là người phải lưu ý trước. Đêm qua tôi mơ một giấc mơ hạnh phúc, được nắm lấy chiến thắng cuối đời trần gian. Hôm nay bao anh hùng khắp nơi tung hoành, chìm đắm với thế giới yêu chiến binh giờ lưu. Mọi thứ mà sống với yêu cầu, giải cứu thế giới thoát ra những kẻ thù gian tà. Hãy mong cùng Mẹ không đụng vô sao coi. ngoài kia bao nhiêu sông bão vẫn đang chờ. Rất là security. Ăn gì thêm không làm cho ăn này người ta điện thoại. Có ăn gì không? Chút đưa điện thoại mẹ đó rồi muốn ăn đi làm cho ăn. Cơm thêm không? Rồi không 8 người chết luôn. Rồi skin ship nữa. Rồi mình sẽ cố gắng 100% để giải cứu không biết mấy anh em này có bác chưa làm việc ăn nổi không con. Rồi làm ăn nổi không? Ok chạy. Ok đi bạn lại thấy mình nhé. Rồi đó. Đời của nó qua rồi. Rồi luôn nước trà mới lên khắp mọi miền quê. Trời đau khổ nhiều, sống bao đây bao nhiêu, sống ấy bao nhiêu của cả cuộc đời. Rồi luôn sống bao nhiêu cả là teo cũng của tỏi rồi. Bên
Ê gì ta? cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió trăm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Lúc bé xíu khi mà ước mơ vẫn nhiều, từng một thế giới sẽ đổi thay bên ta. Sao hôm nay con người khác xưa thật nhiều, một ước một về nhưng khát khao đây còn đâu. Xóa mọi thứ mà xưa mưa yêu rồi, giải cứu thế giới thoát ra như Gọi là thế tên xa ta. nhớ bấm vào cái nút đó rồi mới mở cửa. Giờ đã hay đến thế một tối rồi. Cậu như được ôi xinh thiệt. Các bạn coi cho con rồi đi, bạn sẽ biết tất cả các có thể bạn sẽ thiệt. Anh hùng không phải ở đâu xa mà nằm trong chính con Mất người tuyệt vời à, cứ đứng dậy không đầu hàng vượt qua thử thách và gian nan dù cho muôn ngàn khó khăn phía trước Lên, nhưng ở không đây lùi im. chiến thắng mọi kẻ gian tà chính chúng là người phải lùi trước đến qua tôi mơ một giấc mơ anh hùng. Cái gì quá tò héo gì vậy? Hôm nay bao anh hùng khắp nơi tung hoành chìm đắm với thế giới những chiến binh giờ lâu. Giải cứu thế giới thoát ra Bảo tôi. Ok, tự nhiên là bạn thật quá. Ngọc Bình Tường. Ngọc Bình Tường ơi! Ngọc Bình Tường! Ngọc Bình Tường! Ngọc Bình Tường! Lên Ngọc! Hết sức luôn! Ủa? Gì kỳ vậy? Nè! Quá! Kể skin ra đi! Kể skin ra cho nhìn mà! Wow! Ngọc Bình Tường! Hai! Rồi Ngọc Bình Tường ơi! Đi theo tôi nè! Tường ơi Tường! Tường! Tường ơi! Ủa Tường đâu có tiêu rồi? Tường ơi! Tường! Tiêu rồi Tường! Ủa Tường đâu có tiêu rồi? Ủa Tường phát game rồi hả? Cái gì ná hả? Cái gì vậy? Ai... Lúc chơi vô được vẫn còn nghĩ luôn rồi. Ai mới hay luôn rồi, bây giờ mất dép luôn rồi, ở đâu ta? Nè, coi lại đi nè, Ngọc Bình Tường nè. Donald đó. Wow. Ngọc Minh Tường có nghĩa là nhớ rồi. Không có hổm con bạn chơi game này nè, đặt lên Ngọc Minh Tường rồi bây giờ coi mày có vô con Ngọc Minh Tường rồi vô hẳn luôn rồi. Ủa mất tiêu hả? Ủa tiêu hả? Thôi bay tự nhiên vô mất